bảo không phải đâu. Cái này không phải đâu. Cái này không phải đâu, bố bảo không phải đâu. Làm gì đây? Bằng thế đi cái này. Muốn lấy cái tờ giấy này lợi dụng tài sản của bố con tôi ấy. Không có chuyện đấy đâu. Có đâu nhá. Ông cứ nhận định thôi, tôi cũng không cần thiết phải có loại người bố như vậy. Mãi mình còn nhanh đấy, không là mà nhận anh em nữa là mất hết tài sản. Bố ơi, bây giờ con hỏi bố thật nhá. Và Có phải bố có con riêng ở ngoài không? bố không có đâu con ạ. Mà sao bố có không sao không nói cho con biết? Bố đã bảo với bố nói cho con biết đấy. Hay là bố nó thật là nó đùa đấy. Bố nói thật mà, bố bảo không có là không có mà. Không có con riêng đâu, con ạ. Thế tại sao bác ấy suốt ngày đi xuống nhà mình hỏi cái chuyện đấy, còn sao đó bố con bây giờ nó nghĩ vậy đi đâu làm được chứ. Con ạ. Thế là cái cô đấy cho nó, bà đấy cho nó nhận nhầm rồi. Nhưng mà con đừng có tin người ta. Cho nó nhìn nhiều người giống nhau ấy. Có thật không bố? Thật mà con. Thế cái chuyện hôm qua bố với cái bà đấy nói chuyện là sao? Cái bà đấy nó tự nhận xuống mới nhận bố bảo thấy bố có con riêng với bà, nhưng mà bố lại không có đâu con ạ. Thế trước kia bố đi qua lại với bà này à bố? Đâu bố có được đi qua lại với bà này đâu. Các bà này nó nhận nhầm với người khác thôi con ạ. Con cũng phải tìm bố chứ, không có đâu. Nếu bố có bố cũng không giấu con nữa. Thì nếu bố có bố sẽ đưa con đi nhận anh em rồi. Đúng là không có sự thật đâu con ạ. Thế bố nói thật không? Nói thật mà. Không biết cái bà này nó từ đâu về nó cứ nhận bảo người yêu cũ của nó con ạ. Bố nói thật chứ. Bố nói thật đấy. Mà bố đừng có đùa con nhá. Bố còn chưa biết cái nhà này bà này nó ở khu nào nữa, nhà ở đâu nữa. Bây giờ con hỏi bố nhá. Vâng. Thế hôm qua bố đi ra ngoài bảo có việc ấy. Hoặc là lúc bà ấy cũng về. Hoặc là con ngồi nghỉ một lúc. Xong là con này chạy đi theo bà ấy. Bà là hỏi bà ấy bảo là thì bà ấy bảo cái giấy xét nghiệm này. Thì là con cũng bảo là bà ấy đưa con lên đến nhà mẹ con đấy, xong là cũng con của nó cũng đưa cái giấy cho con xem, là cho con xem cái giấy đấy cũng thật là máu của bố ạ, và là cái giấy 100% là 99% rồi. Thôi con ạ, cái tờ giấy đấy hôm nọ bố được xem rồi. Bố thế giấy đấy là giấy giả rồi con ạ. Con không tin đâu. Hôm qua con lại cũng đi bà ấy cả con trai của bà ấy đưa cho con xem, bà là cũng nhóm máu của bố, bà ấy bà 99 là máu của bố, thì con cũng khẳng định bảo là thế, con cũng phải hỏi bố xem, nếu mà có thì bố cứ nhận, nếu mà điều có phải không bố? Không phải đâu con ạ. Nếu có thì bố sẽ bảo con trước rồi. Và cái tờ giấy bố cũng được xem rồi. Nó cô ấy với đứa con với đứa cháu kia nó đem xuống cho bố xem rồi. Thế là cái tờ đấy là tờ giấy rậm thôi. Với nó đi photo ở đâu về thôi. Con ạ, con đừng tin nhé. Cái tờ giấy nó làm giấy giả nhiều lắm. Con cứ tin tưởng bố đi. Cái tiền này là bố không có đâu. Bây giờ con cứ suy nghĩ làm ăn đi. Thôi thì con gửi đến bố đi đặt quần áo đấy nhé. Vâng. Đừng nói chuyện với bố là không có, bố bảo không có chuyện này. Bây giờ phải lên anh ấy phải nói rõ cái chuyện này mới được, chứ bây giờ cái chuyện này cứ làm như thế không được, phải lên nhà ấy một lần nữa.
Anh ơi, anh ơi, anh ơi, có nhà không ấy? Có đấy mày. À không anh ơi. Qua, anh ạ, đây. Vâng. Đây ngồi. Vâng. Đây là cháu. Vâng. Đây. Thế anh trên này chuyện gì không? Thực ra anh lên đây đấy, sáng nay thì anh có nói chuyện với bố của em rồi. Thì hôm qua anh bảo là bố của con của bố của em không phải đâu anh ạ. Vâng. Thì bà đi bảo đi xét nghiệm cái giấy đấy không phải là anh phải là bố của em đâu, bảo đấy. Anh chắc anh nhầm người rồi bảo đấy. Nhưng mà thật ra đấy thì nói chuyện thì hỏi lúc đấy anh hỏi rõ về chuyện ngày xưa của ông ấy chưa? Thì kể sao? Sáng nay em cũng hỏi hết rồi, ông bảo không có cái gì đâu, bảo ngày xưa thì mẹ của anh đấy bảo là chắc là nhầm người thôi bảo đấy. Theo anh thì tính ấy, thì người phụ nữ ấy, theo anh xưa ấy, thì bây giờ cũng kể cả bây giờ có lớn tuổi khác tuổi hơn một chút không thể nhầm được. Làm gì nhầm được cháu. Thì đã đi xét nghiệm mà kết quả đã danh danh ở đấy rồi. Sáng nay cháu cũng hỏi bố của cháu rồi, mà chắc cái giấy đấy của bác chắc gia đình bác chắc làm giả rồi bảo đấy. Không phải đâu, cháu ạ. Thật mà. Sao không phải? Hay là anh lấy cái giấy ở đâu photo về thôi? Chắc anh thấy em đi làm về có tí điều kiện anh muốn nhận vợ để muốn chia tài sản gì? Làm gì có chuyện đấy. Thật ra ấy, với cái chuyện anh có điều kiện hay không là việc của anh chứ không liên quan đến em cả. Còn lúc mẹ em đến đấy ấy, thì gặp bố của anh ấy thì bảo là đây đúng là ngày xưa quen nhau, thì lúc ông ấy với vợ của em ấy, mẹ của em ấy cũng đã từng yêu nhau rồi. Đấy cho nên đến lúc đấy là thấy mẹ kể bảo là mẹ thì cũng có em bé rồi cho nên là bác ấy mới bỏ đi, thì bây giờ mới gặp lại. Cho nên thì em mới bảo là thế thì em chưa từng gặp bố, chưa thấy bố bao giờ, thì em xuống đây nói chuyện thì ông ấy bảo không nhận. Nhưng mà về sau nói mãi thì ông bảo là cái xưa cũng quen một chút. Đấy, đưa anh phải tìm hiểu kỹ lại cái chỗ đấy xem. Sáng nay đấy, hai bố con em mà nói chuyện với bố là ký lắm rồi, không phải không có chuyện đấy đâu anh ạ. Chắc anh nhầm mẹ anh chắc nhầm bố là anh chắc không phải bố của em đâu. Theo em nghĩ ấy, kiểu gì thì bố của anh ấy cũng vẫn đang che giấu một điều gì đấy, không ngờ ông nói ra hết được. Sáng nay hỏi đi hỏi về bố bảo không có chuyện đấy, bảo bố con là không tin ai còn tin ai nữa bảo thế. Hay là chắc mẹ anh nhận nhầm người rồi, chắc không phải bố của em đâu. Nhiều làm sao được, vì lúc đấy em có xuống với mẹ xong nói chuyện với bố của anh ấy thì ông đầu tiên ông bảo không quen, mà về sau ông bảo ngày xưa không quen. Đấy, nguyên cái chuyện đấy là đã giấu đi một nửa rồi nhá. Hay là bố của cháu giấu rồi. Thế bố của cháu sáng nay cháu bảo là không có chuyện đấy, thì bây giờ là bảo là hai mẹ con bảo lừa xong là còn sao này, hay là thấy bố con của em của cháu hiền quá là muốn đi lừa tài sản của cháu. Không phải. Này, Có chuyện đấy đâu. bố của cháu giấu rồi. Nói Không thật thì đấy. làm gì mà. Em thưa Hay anh nhá. là nghĩ cháu hai bố con hiền quá thì bác với con trai của bác thì chắc muốn lợi dụng cháu Không bố có chuyện gì đấy ấy. đâu cháu ạ. Vì con rể của bác là người hiền, người tốt lắm. Cái giấy đấy chắc anh đi làm giả thôi. Giả làm sao được, anh cũng em ấy cũng có nhờ em Bảo, bác sĩ Bảo ấy để đi xét nghiệm hộ rồi. Dạ là dạ nào. Bố bảo là giả thôi, chắc anh không phải con của bố của em đâu bảo thế. Ở dưới đấy rõ chắc ràng hôm qua anh cũng đã xem rồi đây. Chắc anh gia đình anh chắc photo giả thôi, em nghĩ là Tô nào để lấy để xem lại. chắc cái giấy đấy bác gia đình làm giả thôi, cháu không tin đâu. Bố bảo là Làm gì mà không giả có được. cái giấy đấy rồi, bố bảo là bố không nọ bố Có được tiền xem đấy trước đâu. cháu rồi. Bố bảo là con đừng có tin vào Xét đấy. nghiệm đã danh danh ở đấy rồi còn Vâng. giả làm gì giả. Thì xác ở đây đây. Giả là giả thế nào?
mà xem thôi, nhưng mà bố được xem qua là bố bảo là cái này là không phải bảo là giả thôi, bảo đấy. Bà con là cháu không biết đâu, bảo đấy. Cái giấy này bây giờ bọn nó làm giả đầy đấy, em không tin đâu cái này ấy. Giả thế thật luôn đấy. Không, đây nhìn là giả thôi. Xã hội bây giờ nó giả, cái giấy này nó làm thừa mà cái này. Thế nhưng mà cái này thật ra em lấy đúng máu của ông đi làm xét nghiệm thật đấy, chứ không phải đùa đâu. Bố sáng nay bố em bảo là không có cái này đâu. Cái chữ này mờ này có phải đâu. Bây giờ á, thời buổi bây giờ anh đi xuống xã anh photo đầy mà, cái này bây giờ làm giả đầy mà. Anh mà nhìn sao? Không phải đâu. Dạ đâu, em lấy đi làm thật đấy. Không, này. Không phải luôn. Sao Khẳng định phải? là không phải. Sáng nay bố bảo là không phải, hôm nào bố xem một lần rồi. Thì được rồi, em có đưa cho ông xem rồi. Đây, anh nhìn ký vào xem. Bố bảo không phải đâu. Đúng Đây rồi, không còn phải gì đâu. nữa. Này không phải đâu, bố bảo không Đây. phải đâu. Làm gì đây? Không, Sao thế đi sao cái xếp này. Bố bảo không phải. Bố bảo là các anh lừa gia đình anh bà lừa. Bây giờ anh ấy muốn lấy cái tờ giấy này lợi dụng tài sản của bố con tôi thì Không có chuyện đấy không đâu. có đâu nhá. Đấy, Không có quyền chia tài sản của nhà bố con của tôi đâu nhá. Thật sự không có chuyện đấy luôn. Các anh các anh làm giấy giả đấy. Gia Giấy đình giả thì- anh làm giấy giả đấy. Bố con không tin đâu. Có gì giấy dạ đâu. Không tin đâu. Sáng nay bố con nói chuyện rõ ràng mà không có đâu. Bảo cái này là chắc gia đình anh đi photo ở đâu về rồi. Photo là lấy cái giấy ở đâu giả về rồi. Photo gì? Thật sự cái tờ giấy đấy. Bây giờ ấy, Em ấy có nhờ bác sĩ bảo làm bên bác sĩ ấy, thì nhờ em ấy đây làm hộ cơ mà. không phải Làm gì bảo là muốn làm giả thế nào? bây giờ muốn giả vờ bảo là muốn là bố con của bố của em đây, không có đâu. Chắc sau này muốn lợi dụng cái tài sản của em gì, muốn chia tài sản gì. sao cháu nó lại nói được như thế? Thì sao anh như thế mà băng. Đấy, Không có như thế đâu. anh ấy chắc làm photo cái giấy này giả mà muốn Đấy là chính xác là cháu bảo xét nghiệm cho mà. Có sự thật mà. không phải. Bố cháu là không có cái này đâu. Chắc anh nào chắc đi làm cái giấy giả, photo giả, muốn lợi dụng của gia đình của bố con đây. Nhưng mà nghe bố con của cháu đấy bảo là mẹ của anh này bảo là còn bố của cháu là 20 triệu. Là bây giờ định làm cái giấy này, định làm bố con ấy để sau này để gắn cái nợ kia vào bố của cháu 20 ấy. triệu đấy thì còn cả mẹ này, còn cả mẹ hai bên mẹ Hồ làm giả mà, có phải là tính kế là Không. 20 triệu đấy là Cháu không cần biết, nhưng mà chắc cái này gia đình của bác là mưu kế làm cái giấy giả rồi để lợi dụng của gia đình bố cháu rồi. không có chuyện đấy đâu cháu. Thật ra ấy, gia đình em có nợ anh 20 triệu thật. Chứ bọn em có thể bọn em hiện tại bọn em chưa có tiền trả, thì mai mốt bọn em có tiền bọn em nó trả sau cũng được. Chứ không, em không cần phải lấy cái tờ giấy về là bảo là làm giả làm giết gì để mà lừa gia đình của bọn anh. Cái gì Nhưng cả. mà không cần biết bên gia đình anh nên thế nào, nhưng mà chắc bây giờ hiện tại là sáng nay nói chuyện với bố rồi. Cái giấy này là gia đình của các ông các anh làm giả này, nhưng mà trong khi đó là cái giấy này em nhìn vào bố em nhìn là không phải. Đấy, gia đình anh có mưu kế gì muốn lợi dụng gia đình hai bố con hay sao ấy. Bây giờ là em không nhất trí đâu. Thôi được rồi. Thật ra ấy, gia đình của em cũng nghèo thì cũng nghèo thật, nhưng với số tiền 20 triệu ấy, gia đình của em nợ anh ấy, nếu mà cần thiết thì bọn em cũng có thể xoay sở em trả được, chứ không phải là em vì cái số tiền 20 triệu đấy của em ấy làm cái tờ giấy này để mà dựng lên như kiểu anh nói đâu. Nhưng mà lần sau đừng làm cái giấy vớ vẩn này mang tiếng cho bố con của gia đình em. Không mang tiếng gì hết. Chuẩn đấy, là mẹ em cũng có nói với em là đúng, ông ấy là bố của em, thì em mới lấy mẫu xét nghiệm đi để em lấy cái mẫu đấy đi gửi đi để làm lại cái huyết thống xem có đúng là hai cha con không. Bây giờ giấy tờ là đúng rồi thì ông không chịu nhận gì. Nhưng mà sáng nay bố là không biết mẹ của anh là ai luôn. Thế tự nhiên mẹ anh bảo là đi nhận, bảo là con, bây giờ anh bảo là con của bố. Thế bây giờ tự nhiên bố mà tự nhiên mà nhận vớ vẩn này không được. Anh nghĩ xem mà là như kiểu tự nhiên không phải bố mình tự nhiên mà nhận sao được, phải không? Biết rồi, chính xác là như vậy đi. Nhưng mà ấy, mẹ của em ấy, người ta nói bảo chính xác ông ấy rồi. Mà lại tôi mới lấy cái giấy này đi xét nghiệm, nhưng ông không nhận thì ông không nhận thì thôi, tôi cũng không cần thiết phải có loại người bố như vậy. Đấy, con Nhá. không cần đâu. Nhưng mà đấy, bây giờ mẹ của anh ngày xưa cũng
thì cũng đi nhiều người biết đâu đông người nữa, thì bây giờ tự nhiên là có người dùng bố của em đây cứ nhận vơ vào bố của em, thì bây giờ anh hiện tại anh nghĩ xem, tự nhiên bảo đi đi nhận hàng là nếu mà bố của em đây mà có đứa con như thế, tại sao lại bố không biết? Con tuổi bằng này tuổi bố sao không biết? Bố bảo không biết thế nào, đến bây giờ cứ đi ép về bố, thì mẹ con anh cứ đi ép vào bố, và là con của bố, thì Ôi, anh con ạ. tự nghĩ xem. Bây giờ mẹ nói thế này, thì bố đã không xác định là bố của con rồi mà bố của con không chấp nhận thì thôi, thì cũng không cần là còn có các mẹ thôi, không sao đâu. Nhưng mà cháu lên đây cháu nói bố bà là cũng cứ là bố cháu nói bà không phải, bởi vì bố cháu là từ sáng nay cháu cũng tâm sự nhiều rồi, bà là không có chuyện này đâu bà thế. Nên là mong bên gia đình bác là cũng không phải xuống nhà cháu để để nói chuyện nọ chuyện khác nữa, chuyện kia nữa. Cháu cũng đi làm ăn, nhưng mà đi làm xa, nhưng mà hôm qua cháu về, nhưng mà cháu nghe thấy về nhà thấy nghe nói như thế cháu lại không không được, cháu cũng lại phải lên hỏi rõ ràng như thế nào, tại vì là bố cháu cứ ở nhà bây giờ mấy hôm nay thấy buồn quá. Gia đình nhà anh ấy cái miếu kế gì ấy, các anh phải dừng lại ngay đi, đừng có mà để đi làm cái giấy vớ vẩn này để oan hai bố con nhà em như thế nhá, không nhất trí như thế đâu. Em ấy tôi nghèo thật, nhưng mà em không bao giờ làm cái trò bảo là mưu kế cái gì để hãm hại ai đâu, là cái giấy tờ này nó chính xác rồi, chứ không phải là em đi làm hại bảo là làm giấy tờ giả vì để lừa người khác đâu. Không, với lại em tính ấy, cái giấy tờ này anh làm giả bình thường, photo ở đâu cũng được, anh cứ chắc photo anh lừa bố con của tôi đâu mà. Thấy bọn tôi gia đình có tí điều kiện muốn đi muốn chiếm tài sản thì không có đâu anh ạ. Cái này bây giờ với lại nhá, bây giờ thì còn mẹ bảo vừa nãy là 20 triệu kia đấy. Thôi nếu mấy hôm nay không thấy xuống đến nhà em làm việc rồi, tính mai thế nào là bà mẹ anh xuống đi xuống hồ làm việc nhá, cái đấy chịu dần được. Rồi đến chuyện đấy thì may để em có tính tiếp, còn cái chuyện này ấy, anh ấy tin hay không thì tùy, mà giấy tờ nó chính xác 100% rồi, chứ không bây giờ bảo là anh tự dưng đi làm giấy tờ giả để lừa gia đình anh đâu. Thôi bây giờ chẳng muốn nói nhiều nữa, cái đấy thì gia đình anh bây giờ ấy, từ lần sau đừng có đi tìm cái lời giấy không có chữ ký nhá, chắc cái này là photo ở đâu về đấy. Thôi được rồi, kể cả em có muốn nói là thì anh đã bảo, anh bảo là không phải ấy, thì kể cả nói bằng 10 thì anh cũng nói là không phải đâu. Thôi bây giờ ông mà không thích nhận thì thôi, em không cần nhá. Bố như vậy ấy, mà cũng em không nhận đâu, vì chính con ruột của mình mà ông còn không thèm nhận. Đấy, về cứ truyền đặt như vậy cho ông, để cho ông nghe đi. Anh cứ phải hỏi rõ ràng bố của anh xem có bố của anh có giấu cái gì không. Sáng nay em hỏi rồi, hai bố con tâm sự cả buổi sáng, bảo ông bảo không phải, không có như thế đâu. Thế bây giờ cả nhé bố con này không tin tưởng nhau thì còn thế đi tin tưởng ở người ngoài à? Ai biết trước rồi đâu. Ví dụ chuyện ngày xưa đi, ông mà có lối gì với người khác chẳng hạn, bây giờ ông cứ ngại ông dám nói ra thì sao? Tựa ấy, ngày xưa mẹ của anh ấy yêu nhiều người, biết người con đông người thế, ai với ai lúc phải là bây giờ là mẹ độ tuổi là bố của tôi. Anh thử mà nghĩ xem, bây giờ mẹ của anh yêu người mà có phải hơn chục người thì bây giờ biết ai nhận ai với ai ạ? Bây giờ thầy bố của em giống bố của anh bảo thế thì với là nhận ra là bố không phải đâu. Đi nhiều người như thế bây giờ lúc có con kia bây giờ sao biết con của ai? Thật ra ấy, em có nghe mẹ em kể ấy, bảo là ngày xưa ấy, không có đi ai đâu, nó đi mỗi ông ấy thôi ở đấy, chứ Bố. không giờ bảo là như kiểu anh nói bảo là đi nhiều người đâu, không có chuyện đấy đâu. Hôm nay nói bảo là mẹ của anh ngày xưa ấy cũng yêu nhiều người lắm. Thì bây giờ thì không biết con của ai thì bảo là cứ đi tổ cho bố cũng biết rồi, bố bảo cũng không quen, nó chỉ quen một tí thôi và thế. Có chuyện Thế đấy bây giờ là mẹ anh là cứ đi tổ cho bố của em là con của ông đấy, mà ông đấy thật ra là bố của em mà không biết cái gì bảo đấy. Thôi, chính xác là như thế rồi còn gì nữa. con cái nhiều nữa, bác thấy đau đầu lắm rồi. Đã như thế rồi con cái nhau rồi bác thấy đau đầu lắm, con cái nữa cháu ạ. Vâng, bây giờ cháu nói này,
bây giờ cháu cũng xin phép về, nhưng mà cái giấy này từ lần sau đừng có làm nữa, gia đình bác đừng có mưu kế làm cái giấy này nữa. Bây giờ tôi xin phép tôi về đây. Hai bà về nhá. Đấy, anh cứ nhắn với bố anh ấy, có bố đấy tôi chẳng cần đâu. Anh đừng có mắc ảo tưởng nhá, đấy mà mơ đi. Rồi, con này bố hết không cần đâu, không phải buồn đâu, không có mẹ. Con không thấy buồn đâu, con thấy bực. Cái kia bảo là lên đấy bảo mình vô khống, mình làm cái giấy tờ giả này, nhìn thấy bực quá. Xác định là phải chẳng qua bố bác ấy kia cũng chịu nhận rồi, nên mình cũng không cần đâu con ạ. Mình cũng lớn rồi, mình có vợ có con rồi, có cha có mẹ, có vợ có mẹ đây rồi, mình không cần đâu. Mà con biết Có rồi, việc gì mình khác mẹ con mình khác hộ nhau làm không? con thấy bực rồi. Bực nó vô khống bảo là mình muốn cướp chiếm đoạt tài sản của người ta ấy mẹ. Mà Mà mẹ, mình có ý nghĩ gì đến tài sản của người ta đâu. Thì kể có cả họ có giàu có hay không thì có họ chứ. Đã liên quan rồi. mẹ con mình nghèo đến mấy mình cũng không đi kiếm tài sản của hai bố con kia đâu. Giờ mình không buồn nữa, không nghĩ cái gì nữa. Biết vậy thấy bực rồi. Cứ dừng là bảo mình đi chiếm đoạt tài sản người khác chứ. Mình đã chiếm được cái gì đâu. Nó nói gì đâu. Thì xét nghiệm nó bảo giả, thì cứ giả đi. Bây giờ cái đấy chả cần có một là người bố như vậy. Thôi vợ, ai vợ với mẹ nữa đi ra dưới nhà ông làm sao là để trừ hết cái số nợ kia đi, không người ta là bảo là mình quỵt nợ người ta ấy, Thật đấy, nhá. Giờ sao là bây giờ bố ấy, anh chẳng cần đâu, anh chả có người đi tìm mà ông làm bố với gì không cần thiết nữa. không tìm đâu con ạ. Tìm bố cũng chẳng nhận đâu. Vâng. Con có việc gì con cứ đi làm, xong mẹ con ở nhà có việc nhà cứ làm việc nhà. Và với mẹ đi bố làm một phần là được, một phần nếu mà kịp anh kịp rút được lương hết đấy, anh sẽ lấy tiền mình sao là xem kia được bao nhiêu rồi trả nốt cho nó xong. Con không phải suy nghĩ nhiều nữa. Vâng, con biết Con rồi mẹ mẹ. thì con ở nhà, hai mẹ con đi kiếm tiền. Để mà con đi à? Vâng. Đi cho cẩn thận vậy nhé. Mẹ Con đi đi. cho cẩn thận mẹ nhé. Vâng. Con mẹ thì con ở nhà nhé. Không, con vẫn đây cơ quan là mẹ. Con Cơ vấn đề là quan vẫn nay cơ quan rất ít việc, con đi muộn một chút được. thế thì con đi sao nhé. Mẹ con đi trước. Vâng. Để con đi. Nhớ cẩn thận đấy vợ nhé. Mẹ đi nhớ cẩn thận mẹ nhé. Ừ, biết rồi. Vâng, mẹ đi cẩn thận nhé. Con đi ra con đóng cửa nhé. Vâng, con tay áo đi. Thế là con lại đi ra ngoài. Dùng cái mặt. Đóng cửa. May mình còn tỉnh táo đấy, không đừng còn đánh lừa, làm cái giấy chia tài sản, làm cái giấy bố con ấy chứ, mãi mình còn nhanh ấy, không là mà nhận anh em nữa là mất thêm tài sản. Đấy, bên này cũng đưa lại thật đấy, đấy làm cái giấy tờ giả nữa chứ, mà là cứ lại làm cái giấy xét nghiệm ở cho bố mình này. Đúng cái ấy chúng bảo là thật, may mình còn tỉnh táo, không là thậm chia tài sản với hai mẹ con kia là nhiều. Ây da, nhìn vợ ông anh kia nhìn cái xinh phết đấy này.
mang cô này ô mặn không con ơi con có không đấy, mẹ kéo củ này con có kéo củ kia chắc đủ rồi con ạ. Đây rồi. Đây, con này có đủ rồi. Qua bổ mang thì không mỏng nhiều đâu. Đấy, con này nó ghê. Qua mùa thì sau mùa mặn này. Con mua mang bán mang á? Ừ, có mà mua mà. Mang cuối vụ rồi con ạ. Dạ, cái này bao tiền một cân? 20.000 á. 20.000 một cân á. Rồi, cuối vụ rồi không có rồi.
con đi con. Bốn con 13 con. Đây làm chuyện luôn đấy. Ba cân là 20.000 một cân à? 260.000.